Vietnam sees highest GDP growth in 3 years. ASEAN Economic Community paves the way for ASEAN investment into Vietnam. Hello from Hanoi, and thank you for tuning in to this edition of Bizline, your special economic weekly program brought to you by VTV International. My name is Linh Hương, and as usual, we'll start with several economic highlights for the past week. According to the General Statistics Office, Vietnam's gross domestic product, or GDP, grew by 6.03% in the first quarter of 2015, the highest level achieved in the last 3 years. The figures for the same period in 2013 and 2014 were 4.76% and 5.06%. The highest sectorial growth so far this year was 8.54%, achieved by the industry and construction sectors, which made up 34.8% of the total GDP. The service sector recorded growth of 5.82%, while forestry and fisheries reached 2.14%. The GSO also reported that the State Treasury collected 180.4 trillion dong in the first quarter, which is roughly 20% of the annual target, while it spent nearly 214.7 trillion dong, or 19% of the year's target. The Ministry of Planning and Investment is confident that in 2015, Vietnam can achieve GDP growth of 6.2% or more. Vietnam will be among the top 4 ASEAN countries with the best investment environment this year, and private enterprises will become the cornerstone of the nation's economy. The statement was made by Minister of Planning and Investment Bùi Quang Vinh at a meeting with more than 100 enterprises held this Monday. The meeting was held to canvass opinions from local and foreign firms about the difficulties and obstacles they are facing in their investment. The ministry confirmed most of these obstacles would be removed within this year. It also reminded enterprises that Vietnam is facing both opportunities and challenges in 2015 as the country is preparing itself to participate in many free trade agreements and the ASEAN Economic Community. Enterprises are urged to prepare for this new and more competitive domestic business environment. A meeting to boost collaboration in the management of the economy was held this Tuesday with the Ministries of Investment and Planning, Finance and Industry and Trade, and the State Bank of Vietnam. Speaking at the meeting, Prime Minister Nguyễn Tấn Dũng asked ministries to actively promote exports in order to achieve the set target of 10% growth in export value while increasing competitiveness and securing more market share in agro-produce. Raw material exports should be limited, while more effort should be made in terms of in-house manufacturing and processing oil, gas and mining products. More measures to improve the business climate and simplify administrative procedures are also required. The Prime Minister also required ministries to fully apply market economy conditions to state-managed product categories, including medical services and education in the near future. Japan commits 112.4 billion yen, or $935 million of ODA loans for Vietnam in the fiscal year of 2014. This was announced at a signing ceremony of exchange of notes held in Hanoi this Tuesday. This loan will continue to help Vietnam develop socio-economic infrastructure through the projects to build Binh Lức Long Thành Expressway, Thái Bình 1 thermal power plant, and a credit package for electricity network. In addition, part of this loan will be used for other fields. With this 112.4 billion yen of ODA loans, Japan's ODA commitment to Vietnam has amounted to 2.5 trillion yen, or nearly $20.86 billion. The Ministry of Finance has increased the export duty on gold jewelry of over 95% purity from 0% to 2%. The decision was announced by the Ministry of Finance amended Circular 36, which said the new duty would take effect on May 7, 2015. The Ministry of Finance said the increase aimed at implementing Deputy Prime Minister Vũ Văn Ning's directive on gold duty, which was also requested by the Tax Policy Department last year. However, with regard to gold jewelry of 95% purity or less, the amended circular has maintained 0% duty. The change in the export duty, therefore, would not affect local businesses, as most of them used gold of less than 95% purity to make jewelry.
The number of flights will be minimized at the Tân Sơn Nhất International Airport as it will undergo repair. From the 10th of April to June 30th, Tân Sơn Nhất International Airport will see around 80 flights cut daily due to this maintenance. With the upgrades scheduled to take place over 2.5 months, it's estimated that 1 million passengers will be unable to fly during the maintenance period, leading to estimated losses of $69.9 million to airlines. We have just reviewed several economic highlights for the past week. Up next, we'll discuss the investment from ASEAN member countries into Vietnam in our crosstalk. This year, 2015, will witness many important milestones of Vietnam's economic integration, with several FTAs expected to be signed, as well as the official establishment of the ASEAN Economic Community. The ASEAN Economic Community, also known as the AEC, will provide an essential boost for economic development in the region. For Vietnam in particular, it is expected to open up many opportunities to attract more foreign direct investment from ASEAN countries. To give you a detailed insight into this topic, we have invited to our studio Mr. Đỗ Nhất Hoàng, General Director of the Foreign Investment Agency under the Ministry of Planning and Investment. But before we talk, let's take a look at some figures about ASEAN investments in Vietnam. According to the Foreign Investment Agency under the Ministry of Planning and Investment, by the end of 2014, 8 ASEAN countries had invested a cumulative $53 billion into Vietnam, spread over 2,500 projects. The numbers make up 20% of the total foreign direct investment in Vietnam and 14% of the total number of projects. Among these 8 countries, Singapore leads the way with over 1,300 projects, with total investment of $32.7 billion. Singapore is also the 3rd largest investor of the 101 foreign investors in Vietnam. In ASEAN, Malaysia is the 2nd largest foreign investor, with 484 projects and total investment of $10 billion. Followed by Thailand with 371 projects and $6.7 billion. Vâng, xin cảm ơn ông đã nhận lời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Trước hết, ông có thể tóm tắt lại bức tranh tổng thể của các đầu tư từ các nước ASEAN và Việt Nam không ạ? Trong 10 nước ASEAN, thì trong đó có Việt Nam, thì hiện nay trong 9 nước còn lại thì có 8 nước đã đầu tư Việt Nam trừ Myanmar. Và trong đó thì các nhà đầu tư ASEAN đã đầu tư khoảng 18 trên 21 ngành và lĩnh vực. Tổng thể thì các nhà đầu tư của ASEAN hoạt động rất hiệu quả. Vậy thì cụ thể hơn là đầu tư của các nước ASEAN và Việt Nam là vào những cái lĩnh vực nào, như ông vừa nói vừa rồi là 18 trên 21 lĩnh vực không ạ? Đó là những lĩnh vực nào? Đầu tư của các nước ASEAN vào Việt Nam thì tập trung chủ yếu vào lĩnh vực công nghiệp chế biến chế tạo, chiếm trên 54%. Tiếp theo là các cái dự án về dịch vụ và chế biến, nông nghiệp và công nghiệp thực phẩm. Thế vào lĩnh vực bất động sản, các cái dự án này nó sẽ có cái tác dụng tương hỗ giữa các nước ASEAN với Việt Nam và Việt Nam với các nước ASEAN. Ông đánh giá như thế nào về tăng trưởng của đầu tư của các nước ASEAN vào Việt Nam trong một vài năm trở lại đây? Và ông so sánh như thế nào về đầu tư này đối với đầu tư của các thị trường khác như là Trung Quốc, Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc? Phải nói rằng là cái đầu tư của các nước ASEAN vào Việt Nam tương đối ổn định. Năm 2011 thì đầu tư của các nước ASEAN là khoảng 4,1 tỷ đô la Mỹ. Và năm 2012 thì là các nước ASEAN đầu tư khoảng 2,4 tỷ đô la Mỹ, đứng thứ 3 sau Nhật Bản và Đài Loan. Và năm 2013 thì là đứng thứ 2 sau Nhật Bản, khoảng 5,6 tỷ đô la Mỹ. Và năm 2014 khoảng 3,7 tỷ đô la Mỹ, đứng thứ 2 sau Hàn Quốc. Thì tôi thấy rằng là các đầu tư của ASEAN thường đứng thứ nhất, thứ nhì, thứ 3 trong mấy năm trở lại đây. Tôi nghĩ rằng đấy là một cái đầu tư rất đều so với các thị trường khác. Vừa rồi là những so sánh mang tính chất là số lượng. Vậy còn chất lượng thì sao ạ? Và đầu tư của các nước ASEAN thì so sánh về mặt chất lượng thì như thế nào đối với đầu tư của các quốc gia khác vào Việt Nam ạ? Những cái đầu tư của các nước ASEAN là rất phù hợp với cái điều kiện, hoàn cảnh kinh tế và xã hội của Việt Nam. Và tôi nghĩ là phù hợp với lại cái người tiêu dùng của Việt Nam và thị trường Việt Nam. In the following report, we'll see the operation of several ASEAN companies in Vietnam.
Singaporean Kinderworld Education Group extended its operation to Vietnam in 2000 and currently operates 14 schools throughout the country, including Kinderworld International Kindergarten, Singapore International School, and Pegasus International Uni College, providing education at an international standard to students from kindergarten to university level. Most recently, in October 2014, Kinderworld announced its plans to build 3 education centers in the northern province of Vĩnh Phúc over the next 10 years, coming in at a cost of $100 million. When we look at the whole thing now, we talk about a blue ocean strategy, whereby Singapore government encourage Singaporeans to build the external economy out of Singapore by using the kind of expertise and financial position that we have is to go into outside Singapore, especially ASEAN. 2 years of investment here, we have witnessed many changes in terms of the legal structure, the macroeconomic of Vietnam, and also most important, we have seen the social development and people are getting more affluent in the last 14 years. And we want to actually engage in the development of this country. In 1994, Singaporean real estate company CapitaLand was one of the first international developers to enter Vietnam with the development of Hanoi Tower and Sofitel Plaza in Hanoi. After over 20 years in operation, the company currently owns over 6,000 homes and 1,800 apartment units in 4 major cities in Vietnam. When we decided to invest in a country, we look at a few things. First thing, actually, whether the country politically stable. So Vietnam is very stable. Second, we look at its population. Do you have a big enough population? Vietnam, again, they got 91 million people. The next thing you look at the growth, the GDP growth, is it healthy? I think Vietnam consistently doing well. They're doing growth about 5-6% every year, range from 5 to 7%. And then, of course, the other thing, the other fundamentally also got to be right. Inflation, interest rate, they are all under control. 2014 also saw the entrance and expansion of other ASEAN businesses in Vietnam in various fields, including manufacturing, retail, and banking. Actually, from the government point of view, we would like to encourage Thai companies to do business overseas in order to enhance competitiveness of Thai industries. But from the private company point of view, they would like to grow business by investing overseas, including, Vietnam. Theo một nhận định từ chuyên gia đến từ Viện Kinh tế và Chính trị Thế giới cho rằng phần lớn các nước ở trong khu vực ASEAN hiện tại thì đang phát triển kinh tế theo một mô hình là xuất khẩu dựa vào công nghiệp chế biến. Các nước này thì có tiềm lực lớn về vốn và công nghệ, tuy nhiên thì nguồn lao động của họ lại rất là đắt đỏ và họ thiếu tài nguyên. Chính vì thế một xu hướng tất yếu là các nước này sẽ chuyển ngành sản xuất của các nước này về Việt Nam, nơi mà có nguồn nhân công rẻ hơn. Thì ông nhận thấy như thế nào về cái điểm nổi bật này của Việt Nam trong việc là thu hút các đầu tư từ ASEAN về Việt Nam ạ? Tôi nghĩ rằng là các cái tiêu chí mà một trong những nhà đầu tư hướng tới thì trong đó cũng có tính tới là cái nhân công giá rẻ. Thế thì Việt Nam thì có cái nguồn lao động dồi dào, 60% dân số là trong độ tuổi lao động và cần cù chịu khó. Thì tôi nghĩ rằng đấy là một trong nội dung mà các nhà đầu tư hướng tới. Thế thì tuy nhiên cái đó không phải là tất cả. Tôi nói ví dụ so sánh nếu mà gọi là nhân công giá rẻ thì ví dụ Indonesia thì cái lực lượng lao động họ cũng dồi dào, họ có 240 triệu dân, mình có 90 triệu dân, họ có 240 triệu dân thì họ có lực lượng lao động cũng dồi dào mà nhân công họ cũng giá rẻ cạnh tranh với chúng ta. Và hiện nay nhân công mà so sánh với cả bên Myanmar cũng là có cái tính cạnh tranh với Việt Nam. Cho nên là nhân công giá rẻ chỉ là một trong những yếu tố. Ngoài cái yếu tố nhân công giá rẻ thì Việt Nam còn có rất nhiều yếu tố khác mà hấp dẫn các nhà đầu tư. Và qua nghiên cứu của các nhà nghiên cứu đấy, cũng nhà đầu tư đấy, cũng như nghiên cứu của chúng tôi nó có cái điểm trùng nhau như này. Tức là họ đánh giá về mình là một là Việt Nam có cái môi trường đầu tư ổn định và an toàn. Thứ hai là Việt Nam có cái vị trí địa lý nằm ở trung tâm khu vực châu Á, là trung tâm của Bắc đến Nam và trung tâm từ Đông sang Tây. Đấy, có bờ biển dài, có nhiều cảng biển. Đấy, có một cái vị trí rất là thuận lợi. Giữa các nước ASEAN nó có một cái đặc biệt hơn các quốc gia khác là nó có cái tương đồng văn hóa
lịch sử lâu đời, có một cái sự hỗ trợ nhau rất là tốt. Đấy, và những cái trình độ về người lao động nó tuy là nó có những nước cao hơn, thấp hơn, nhưng mà nó có cái gì đó rất tương đồng, mà nó dễ tiếp cận được với nhau, dễ nói chuyện được với nhau, dễ làm việc được với nhau. Đấy là một cái tôi nghĩ là nó có đặc thù khác với cả trong các nước ASEAN, khác với cả các cái quốc gia khác. Cái thứ ba là Việt Nam hội nhập sâu vào nền kinh tế thế giới. Đến thời điểm hiện nay thì Việt Nam là một trong 55 một trong mắt xích trong 55 cái nền kinh tế của thế giới, mà trong đó có 15 nước trong G20. Đấy là một cái yếu tố rất quan trọng, hội nhập sâu. Đấy, thứ tư ấy, là Việt Nam là đẩy mạnh cải cách, luôn luôn cải cách, mở cửa đón chào các nhà đầu tư. Và hiện nay càng mấy năm trở lại đây thì cái quyết tâm cải cách của chính phủ, của các cấp các ngành càng mạnh mẽ, nên ra là càng gây được sự chú ý và quan tâm của các nhà đầu tư. Đầu tư từ các nước ASEAN sẽ đem đến lợi ích như thế nào đối với nền kinh tế Việt Nam ạ? Đơn cử một trong những cái nội dung đó là các nước ASEAN có những các nước phát triển thì họ có những cái thời kỳ đầu của họ thì cũng giống ta, thậm chí còn không bằng ta. Thế nhưng mà họ có những bước đi đúng, có những chính sách đúng, cho nên là họ có những thành công như ngày hôm nay. Thì khi họ sang chúng ta thì chúng ta học tập được những cái bước đi, việc làm của họ từ những thời kỳ đó để họ ứng dụng ở Việt Nam. Ông có thể lấy ví dụ về một số những cái kinh nghiệm cụ thể của một số nước như là Singapore hay Malaysia không? Tôi nói ví dụ là họ có một cái chính sách là họ tập trung phát triển về cơ sở tầng, làm cái hỗ trợ cho cái việc đầu tư. Họ làm rất tốt, đặc biệt như là Singapore và Thái Lan. Thế rồi họ có cái đào tạo nguồn nhân lực, có kiến thức, có tay nghề, có ngoại ngữ. Nên khi tiếp xúc các nhà đầu tư là họ có tiếp cận được ngay, trao đổi được thông tin và tiếp cận được ngay các cái mà nội dung mà các nhà đầu tư, các nhà công nghệ muốn truyền tải, họ bắt nhịp được ngay. Trong khi chúng ta là cái việc đó vẫn còn hạn chế. Và họ có đào tạo về vấn đề tác phong công nghiệp trong cái quan hệ, trong một dây chuyền sản xuất. Cái đấy là rất quan trọng, tạo ra cái kỷ cương và làm cho năng suất lao động nó cao. Thì cái đấy là họ mang vào mà chúng ta có thể tiếp cận được, có thể tiếp thu được. Cũng như là các bạn mang những cái công nghệ phù hợp và nó tạo ra những sản phẩm chất lượng và có giá thành phù hợp. Các nước ví dụ như là Thái Lan, đặc biệt là Thái Lan, họ có một cái chính sách và triển khai rất tốt về cái việc phát triển công nghiệp phụ trợ. Vì phát triển công nghiệp phụ trợ là một trong những cái yếu tố rất quan trọng của toàn cầu, nền kinh tế toàn cầu. Nó có tính lan tỏa. Và nếu làm tốt các cái công nghiệp phụ trợ thì nó giải quyết được vấn đề về chi phí, giá thành sản phẩm nó thấp xuống, và giải quyết được công việc làm, giải quyết được vấn đề về an sinh xã hội, giải quyết được vấn đề về lao động. Tôi nghĩ đấy là cái mà các nước gọi là tiên tiến ASEAN 4, ví dụ như là Singapore, Thái Lan, Malaysia, họ làm được điều đó mà chúng ta có thể học tập được. Tôi nghĩ là như vậy. 2015 is a big year for Vietnam, especially with the establishment of the ASEAN Economic Community on December 31st. In our next report, we'll take a look at the prospects for further development of ASEAN investments into Vietnam. The ASEAN Economic Community, once established, will be a single market of over 600 million people, with a total GDP of over $2.5 trillion and an average growth rate of 5%. It has the third largest labor force in the world. All 10 members of the AEC are currently preparing for the deadline. The politicians have built the framework for ASEAN. Now it is time for the private companies, the private enterprise, the corporates to take ownership and drive the progress of ASEAN. There's still a lot of entrepreneurs in Indonesia who haven't even put an English label on their products. There are some countries in Southeast Asia who have been putting 4 languages on their products because they're ready when the gate opens up in December 31st of 2015. The establishment of the AEC will ensure a freer flow of goods, services, skilled labor in several fields and capital. Cái khu vực này như tôi nói nó mở, và trong cái mở
thì nó có một cái rất quan trọng, tức là FDI, cái dòng vốn. Mà dòng vốn này không phải chỉ giữa các nước ASEAN, mà dòng vốn này từ các nước khác và đặc biệt là từ các nước phát triển. Ví dụ từ EU, từ Nhật Bản, từ Hoa Kỳ, đúng không? Và cái dòng vốn vào này thì nó tạo ra mạng sản xuất và cái chuỗi giá trị trong ASEAN và gắn ASEAN với thế giới. Thế như vậy cái điểm thứ hai rất quan trọng để tận dụng được cái cơ hội này là bên cạnh cái tạo ra một cái thị trường hấp dẫn để FDI nó vào, nhưng mà các cái doanh nghiệp của mình ấy, phải len lỏi được vào, phải kết nối được vào cái mạng này, mà không chỉ kết nối mà kết nối để dần rồi đưa cái giá trị gia tăng của mình cao hơn. Trong 2014 vừa rồi thì chính phủ cũng đã ban hành nghị quyết 19 về nâng cao năng lực cạnh tranh của Việt Nam. Trong đấy đã đặt ra những mục tiêu rất là tham vọng và đặt ra những cái hành động, chương trình hành động rất là quyết liệt để cắt giảm thủ tục hành chính trong một số lĩnh vực như thuế, như hải quan, như gia nhập thị trường, như tiếp cận điện năng về cái mức độ bình quân của các nước ASEAN tiên tiến. Và như vậy cũng đấy là cái mốc 2015. Thì nếu mà những cái hành động đấy, những chương trình đấy được thực hiện một cách thực chất và thực tế thì chúng tôi tin rằng là những cái môi trường kinh doanh Việt Nam 2015 thì sẽ có những chuyển biến tốt. With the determination of the 10 countries to meet the deadline on December the 31st this year, the ASEAN Economic Community looks set to become a reality. Thưa ông, Việt Nam đã tham gia vào Hiệp định Thương mại Tự do ASEAN vào năm 1996. Từ thời điểm đó đến nay thì quan hệ đầu tư của Việt Nam và các nước ASEAN đã tiến triển như thế nào ạ? Từ khi năm 96 Việt Nam tham gia AFTA, cái thuế suất hàng hóa và dịch vụ giữa các nước ASEAN nó giảm đi. Có những phần lớn nhiều ngành nó sẽ đang trong lộ trình và nhiều ngành nó là thuế suất rất thấp, thuế bằng không. Thế thì nhiều các ngành sản xuất cũng như là dịch vụ cũng như hàng hóa từ các nước ASEAN nó sang Việt Nam, cũng như từ Việt Nam sang các nước. Từ cái hiệp định này, từ cái việc tham gia hiệp định này nó mở ra là các cái nhà đầu tư của các nước ASEAN nó sang Việt Nam nó dần dần nó tăng lên, dần dần để tận dụng những cái lợi thế này, tận dụng lợi thế này về cái thuế suất thấp này. Tuy nhiên thuế suất thấp không phải là tất cả. Thế nhưng mà nó cũng đã mở ra rất nhiều, và đó là những cái đà để cho thời điểm gần đây là các nhà đầu tư ASEAN là người ta có sự chuẩn bị nhiều hơn nữa và người ta bắt đầu đón đầu người ta đầu tư Việt Nam. Thưa ông, thì cộng đồng kinh tế ASEAN sẽ được thành lập vào cuối năm nay, năm 2015. Vậy thì khi mà cộng đồng kinh tế ASEAN được thành lập thì sẽ tạo ra những cơ hội và thách thức như thế nào đối với đầu tư của ASEAN và Việt Nam ạ? Tôi nghĩ rằng khi trở thành cộng đồng kinh tế chung ASEAN vào cuối năm nay thì đây là một cơ hội, mở ra cơ hội rất tốt. Đấy, và là một cái khu vực mà năng động, tôi có thể nói là một trong khu vực năng động nhất trong cái thập kỷ này, và được sự quan tâm của các nhà đầu tư trên thế giới từ Mỹ, châu Âu và các nước khác. Tuy nhiên thì cái thách thức nó mở ra là khi mà vào cộng đồng như vậy thì cái sự bình đẳng, tự do đầu tư, thương mại, du lịch, dịch vụ và chuyển dịch lao động nó tự do hơn, cái tính cạnh tranh nó ngày càng cao. Thế thì cơ hội mở ra cho các doanh nghiệp, cho các nhà đầu tư. Thế nhưng mà đối với các doanh nghiệp Việt Nam, đối với nhà đầu tư Việt Nam thì cũng phải tự nâng cấp mình, nỗ lực hơn nữa thì mới tận dụng được những cái lợi thế này. Nếu không thì sẽ bị các nhà đầu tư ngoại, các nhà đầu tư ASEAN người ta sang đây bình đẳng của chúng ta, người ta đã có một cái quá trình phát triển lâu đời rồi, người ta sẽ cạnh tranh và người ta sẽ có cái sức ép đối với doanh nghiệp Việt Nam. Nhưng đồng thời ngay cả những cái lao động cũng thế, mình cứ tự nói là mình có nhiều lao động và lao động giá rẻ, rồi lao động có tay nghề, nhưng thực ra nếu mà so với mặt bằng ASEAN thì tay nghề của chúng ta vẫn còn chưa đạt được với theo tiêu chí của ASEAN. Đấy, thì cho nên là chúng ta phải nâng cấp cái tay nghề càng sớm càng tốt thì chúng ta mới theo kịp được, chúng ta mới tận dụng được. Chứ không thì các công nhân nước ngoài người ta lại có tiếng ngoại ngữ tốt, người ta đã có cái quá trình sản xuất công nghiệp, văn hóa trong dây chuyền sản xuất công nghiệp, mà người ta có tay nghề, có chuyên môn, người ta tiếp xúc, người ta làm lâu đời rồi, người ta sẽ tràn vào và chúng ta cũng sẽ bị thua trên sân nhà. Đây là những cái thách thức mà chúng ta nhìn thấy điều đó, chúng ta phải có sự chuẩn bị. Theo ông thì chính phủ, các bộ ngành
đã và đang có những giải pháp như thế nào để kinh tế Việt Nam có thể tận dụng được những cơ hội và đương đầu với những thách thức mà cộng đồng kinh tế ASEAN đem đến ạ? Để mà tận dụng được cái cơ hội trong cái việc mà tham gia cộng đồng ASEAN thì hiện nay thì chính phủ, các bộ các ngành đang rất là tích cực tiếp tục triển khai các cái chương trình hành động để thực hiện các cái cam kết trong ASEAN. Thứ hai là chúng ta phải xây dựng cái khung pháp luật chính sách phù hợp với thông lệ quốc tế, thông thoáng và rõ ràng, tạo cái hành lang pháp lý cho quá trình hoạt động sản xuất kinh doanh. Thứ ba là chúng ta phải đẩy mạnh cái cách thủ tục hành chính, đơn giản hóa thủ tục đầu tư để cho các nhà đầu tư tham gia thị trường cũng như triển khai dự án một cách đơn giản và thuận lợi. Cái thứ tư là phải tái cơ cấu nền kinh tế, tiếp tục tái cơ cấu nền kinh tế mà tập trung vào ba cái khâu, tức là tái cơ cấu đầu tư công, tái cơ cấu đầu tư doanh nghiệp nhà nước. Thứ ba là tái cơ cấu tài chính hệ thống ngân hàng. Đấy là một cái nó tác động rất mạnh mẽ trong cái lành mạnh hóa trong cái hoạt động kinh tế. Đấy, thứ năm là phải tập trung phát triển công nghiệp phụ trợ. Cái thứ sáu là phải đẩy nhanh cái việc đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao. Cái thứ bảy là phải tăng cường hơn nữa tiếp xúc, hỗ trợ, tháo gỡ khó khăn cho các cái doanh nghiệp. Vâng, xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Xin cảm ơn phóng viên Linh Hương. ASEAN is currently transforming itself into a new stage of development in the lead to the formation of the ASEAN Economic Community. This will remove virtually all tariffs on goods traded between Vietnam and ASEAN member nations, as well as various quantitative restrictions and non-tariff barriers. Along with other anticipated free trade agreements, the AEC is expected to help boost the FDI flow from ASEAN member countries into Vietnam, both in quality and quantity. And that wraps up this edition of Bizline. Thank you very much for being with us. Remember that you can always watch our Bizline again at b2b4.vn or youtube.com/b2b4go. And from our team here in Hanoi, goodbye for now.